Xin chào các bạn. Căng thẳng kéo dài giữa Thái Lan và Campuchia đã bước sang một giai đoạn nguy hiểm mới vào đầu tháng 12 năm 2025 khi các cuộc đụng độ vũ trang bất ngờ bùng phát trở lại dọc theo tuyến biên giới chung giữa hai nước. Những diễn biến này đã phá vỡ thỏa thuận ngừng bắn mong manh được thiết lập trước đó, vốn đạt được với sự trung gian của Mỹ và Malaysia sau các cuộc giao tranh nghiêm trọng vào hồi tháng 7 năm 2025. Trên thực địa, giao tranh lan rộng từ các điểm nóng quen thuộc như là Previhi và Puksat ở phía Campuchia sang các tỉnh Ubon Ratchathani, Sisaket, Surin và Sakeo của Thái Lan. Hai bên liên tục cáo buộc lẫn nhau là bên nổ súng trước, trong khi các cơ chế giám sát ngừng bắn gần như tê liệt. Việc Thái Lan tạm dừng thực thi thỏa thuận hòa bình vào tháng 11 năm 2025 với lý do mối đe dọa an ninh chưa hề suy giảm, càng khiến cho quan hệ song phương rơi xuống mức thấp nhất trong hơn một thập kỷ. Trong bối cảnh ngoại giao bế tắc và xung đột trên bộ có nguy cơ kéo dài, các nhà hoạch định an ninh tại Bangkok bắt đầu tính đến các biện pháp gây sức ép mạnh hơn, không chỉ giới hạn ở tuyến biên giới đất liền. Một trong những phương án được đưa ra thảo luận là mở rộng không gian đối đầu ra biển, thông qua việc tăng cường kiểm soát trên vịnh Thái Lan nhằm ngăn chặn việc vận chuyển vật tư tới Campuchia. Tuy nhiên, thì phía Thái Lan đã bác bỏ thông tin và kêu gọi truyền thông tránh sử dụng khái niệm phong tỏa nhằm hạn chế những cách hiểu gây lo ngại không cần thiết. Theo Bangkok, các biện pháp được triển khai chỉ mang tính kiểm soát nội bộ, chủ yếu áp dụng với các tàu treo cờ Thái Lan và về nguyên tắc không nhằm tác động tới các quốc gia thứ ba. Dẫu vậy thì trong kịch bản căng thẳng leo thang và các biện pháp này chuyển hóa thành một hình thức phong tỏa thực sự, tác động sẽ vượt ra ngoài phạm vi song phương, trực tiếp làm gián đoạn các tuyến vận tải và chuỗi tiếp vận đường biển của đất nước Chùa Tháp, đồng thời đánh dấu sự chuyển dịch từ một tranh chấp biên giới cục bộ sang thế đối đầu mang tính khu vực. Vậy tại sao Thái Lan có thể phong tỏa vịnh Thái Lan nếu cần thiết? Hãy cùng chúng mình tìm hiểu qua video ngày hôm nay nha! Tình hình trên biển giữa Thái Lan và Campuchia. Từ những diễn biến trong tháng 12 năm 2025, Thái Lan đang từng bước triển khai một kế hoạch kiểm soát an ninh hàng hải mang tính hệ thống trên vịnh Thái Lan, với nòng cốt là chiến dịch Prachop Khirikan Prachan Khiriket do Hải quân Hoàng gia Thái Lan khởi xướng. Trong đó các đội tàu mặt nước, tàu tuần tra cao tốc và lực lượng đặc nhiệm hải quân sẽ được triển khai thường trực tại các khu vực biển nhạy cảm, nhất là vùng ven bờ phía đông vịnh Thái Lan và khu vực giáp ranh các tuyến hàng hải hướng về Campuchia. Song song với đó thì Hải quân sẽ phối hợp chặt chẽ với Thủy quân lục chiến và Bộ Tư lệnh Biên phòng Chanthaburi Chart nhằm thiết lập một thế trận liên hoàn giữa biển, bờ, bảo đảm khả năng phản ứng nhanh trước mọi diễn biến bất ngờ. Về phương thức tác chiến, kế hoạch tập trung vào kiểm soát chọn lọc thay vì cấm đoán tuyệt đối. Cụ thể, các tàu thuyền đi qua vùng biển thuộc chủ quyền Thái Lan, đặc biệt trong phạm vi 12 hải lý, tức là khoảng 22,2 km tính từ bờ, có thể bị yêu cầu dừng lại để kiểm tra nếu nghi ngờ vận chuyển nhiên liệu, vật tư hậu cần hoặc là trang thiết bị quân sự sang Campuchia. Biện pháp này không phân biệt cờ tàu mà dựa trên yếu tố chủ sở hữu, đơn vị khai thác hoặc là dấu hiệu liên quan tới chuỗi tiếp vận quân sự. Trong khi các hoạt động hàng hải dân sự thông thường không liên quan tới mục tiêu quân sự vẫn được duy trì nhằm tránh gây xáo trộn nghiêm trọng cho thương mại khu vực. Bên cạnh đó, một phần quan trọng khác của kế hoạch là việc xếp vùng biển xung quanh các cảng của Campuchia vào diện khu vực rủi ro cao. Thực chất thì đây không phải là lệnh cấm đi lại mà là cảnh báo an ninh hàng hải, giúp tạo ra hiệu ứng hạn chế tiếp cận mà không cần tuyên bố chính thức. Bởi lẽ chỉ cần một khu vực bị gắn nhãn rủi ro cao thì các hãng tàu quốc tế, công ty bảo hiểm và chủ tàu thường phải tự cân nhắc việc thay đổi hải trình, tăng chi phí bảo hiểm hoặc là tạm thời tránh khu vực đó, qua đó làm giảm lưu lượng tàu thuyền tiếp cận các cảng của Campuchia mà không cần Thái Lan phải đưa ra một tuyên bố phong tỏa chính thức. Ở cấp độ chính sách, toàn bộ gói biện pháp được trình lên Hội đồng An ninh Quốc gia Thái Lan để xem xét và hợp thức hóa về mặt pháp lý. Cơ quan này sẽ điều phối Trung tâm Chỉ huy Thực thi Hàng hải Thái Lan ban hành các chỉ thị cụ thể, từ tăng cường giám sát, chia sẻ dữ liệu hàng hải cho đến phối hợp giữa Hải quân, Cảnh sát biển và các cơ quan dân sự liên quan. Thái Lan còn nhiều lần nhấn mạnh rằng mục tiêu cuối cùng của kế hoạch là làm gián đoạn mạch máu hậu cần quân sự trên biển của Campuchia, nhất là nguồn cung nhiên liệu, và vẫn giữ lập trường phòng vệ, tránh biến vịnh Thái Lan trở thành một mặt trận phong tỏa công khai. Đáp lại, về phía Campuchia, họ đã nhanh chóng lên tiếng thể hiện sự bình tĩnh và sẵn sàng ứng phó. Các quan chức đã bác bỏ hiệu quả của kế hoạch từ phía Thái Lan và khẳng định đất nước của họ đã chuẩn bị sẵn các tuyến tiếp tế thay thế, đồng thời cho biết mạng lưới logistics của đất nước Chùa Tháp sẽ không bị gián đoạn bởi vì chính phủ đã tính toán trước nhiều kịch bản khác nhau cũng như xây dựng các phương án dự phòng để đảm bảo nguồn cung liên tục, với nhiều tuyến vận chuyển kết hợp cả đường bộ và đường biển, đảm bảo tuân thủ luật pháp quốc tế và bảo vệ sự độc lập kinh tế cho quốc gia. Sự kiện này cho thấy
Vịnh Thái Lan không chỉ là một vùng nước thông thường mà còn là khu vực then chốt để Thái Lan duy trì thế trận an ninh hàng hải và giám sát mọi hoạt động quân sự gần biên giới với Campuchia. Tổng quan địa lý và vai trò của Vịnh Thái Lan. Về địa lý, Vịnh Thái Lan là vùng biển bán kín, được bao quanh bởi 4 quốc gia, bao gồm Thái Lan, Campuchia, Việt Nam và Malaysia. Với diện tích khoảng 320.000 km2, độ sâu tương đối nông, trung bình khoảng 58 m, tối đa 85 m. Nơi đây có đặc điểm địa hình thuận lợi cho giao thông hàng hải ven bờ, khai thác tài nguyên cũng như phát triển kinh tế biển. Tuy nhiên thì điều này cũng khiến cho khu vực trở nên nhạy cảm trước các biến động an ninh và môi trường. Xét về mặt lịch sử, Vịnh Thái Lan từ lâu đã là không gian giao thoa của các nền văn minh và quyền lực khu vực. Trong nhiều thế kỷ, các vương quốc cổ như là Phù Nam, Khmer và Ayutthaya đã dựa vào vùng biển này để giao thương, mở rộng ảnh hưởng và kết nối với các mạng lưới buôn bán khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương. Đến thời kỳ cận đại, sự can dự của các cường quốc thực dân châu Âu như là Pháp và Anh tiếp tục khắc sâu vai trò chiến lược của khu vực, để lại những di sản phức tạp về ranh giới, chủ quyền và cấu trúc quyền lực vẫn còn tác động đến tranh chấp của các quốc gia ven bờ cho tới tận ngày nay. Về địa kinh tế, vùng biển này đóng vai trò như một hành lang hàng hải trọng yếu của Đông Nam Á. Đây là cửa ngõ hàng hải của chính Thái Lan ra thế giới và gần như là lối tiếp cận duy nhất của Campuchia với các tuyến vận tải biển quốc tế. Dọc theo bờ vịnh tập trung nhiều đô thị, cảng biển và các trung tâm công nghiệp quan trọng như là Bangkok, Lem Chabang hay là Pattaya của Thái Lan cùng với Sihanoukville của Campuchia. Trong khi thành phố Hồ Chí Minh của Việt Nam nằm ở khu vực lân cận và có mối liên kết chặt chẽ về logistics và chuỗi cung ứng. Nhờ đó Vịnh Thái Lan trở thành một mắt xích quan trọng trong mạng lưới thương mại ASEAN, kết nối trực tiếp với các tuyến hàng hải lớn dẫn ra Biển Đông, eo biển Malacca và xa hơn là Ấn Độ Dương. Một yếu tố then chốt khác làm gia tăng giá trị chiến lược của khu vực biển này là nguồn tài nguyên thiên nhiên phong phú. Dưới đáy vịnh tồn tại trữ lượng đáng kể dầu khí được phát hiện từ đầu thập niên 1970 và hiện đóng vai trò quan trọng đối với an ninh năng lượng của các nước ven bờ, đặc biệt là Thái Lan. Bên cạnh đó, đây còn là một ngư trường quan trọng nhất ở Đông Nam Á, cung cấp sinh kế cho hàng triệu người dân ven biển ở cả 4 quốc gia. Ngoài hydrocarbon và thủy sản, nơi đây còn được đánh giá là có tiềm năng lớn về năng lượng gió ngoài khơi và các nguồn tài nguyên chiến lược khác trong bối cảnh chuyển dịch năng lượng toàn cầu. Ở cấp độ rộng hơn, Vịnh Thái Lan ngày càng chịu ảnh hưởng rõ rệt từ cạnh tranh chiến lược giữa các cường quốc ngoài khu vực. Bởi lẽ Mỹ, Trung Quốc và Nhật Bản đều coi không gian biển này là một phần quan trọng trong tính toán chiến lược Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Dù Thái Lan duy trì quan hệ quốc phòng lâu dài với Mỹ, nhưng cũng đồng thời tăng cường hợp tác kinh tế và hạ tầng với Trung Quốc. Trong khi Campuchia đang ngày càng gắn chặt với Trung Quốc, chủ yếu thông qua đầu tư và hợp tác quốc phòng, còn Việt Nam và Malaysia theo đuổi chính sách cân bằng, cố gắng giữ ổn định chiến lược trong bối cảnh môi trường an ninh khu vực ngày càng phức tạp. Nhìn tổng thể thì Vịnh Thái Lan không chỉ là một vùng biển phục vụ giao thương và khai thác tài nguyên, mà còn là một không gian chiến lược đa chiều gắn bó chặt chẽ với nhau. Chính vì vậy, mọi biến động tại đây, dù là về an ninh hàng hải, kiểm soát tuyến vận tải hay là tranh chấp tài nguyên, đều có khả năng tạo ra hiệu ứng lan tỏa, tác động trực tiếp tới Đông Dương, Đông Nam Á và lớn hơn là cấu trúc ổn định của khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương. Vị trí chiến lược của Thái Lan. Thái Lan sở hữu một tập hợp lợi thế địa lý, hạ tầng và năng lực kiểm soát ưu thế tại Vịnh Thái Lan, tạo nền tảng vững chắc cho khả năng áp dụng các biện pháp kiểm soát hàng hải ở mức độ cao, kể cả trong kịch bản phong tỏa từng phần hoặc là toàn diện, nếu tình hình buộc phải leo thang. Nước này nằm ở vị trí trung tâm phía bắc Vịnh Thái Lan, với đường bờ biển kéo dài khoảng 1.600 km, bao trùm phần lớn không gian hàng hải nội vịnh và khống chế các tuyến vận tải ven bờ then chốt. Đồng thời thì cấu trúc tương đối nông và hẹp ở phía bắc khiến cho các luồng tàu thương mại buộc phải đi qua những khu vực nằm trong tầm giám sát và kiểm soát trực tiếp của Thái Lan. Trong khi Campuchia chỉ có một dải bờ biển ngắn và hẹp khoảng 440 km, kéo dài từ Cô Công đến Kampot, bị kẹp giữa Thái Lan ở phía tây và Việt Nam ở phía đông, gần như không có chiều sâu chiến lược trên biển. Không chỉ vậy, các tuyến tàu thuyền trong Vịnh Thái Lan, từ tàu thương mại, tàu chở dầu cho đến tàu quân sự, trên thực tế không có nhiều lựa chọn về hải trình mà buộc phải di chuyển qua không gian biển trung tâm của vịnh. Nguyên nhân trước hết xuất phát từ đặc điểm địa hình đáy biển, khi các khu vực ven bờ, nhất là gần bờ Campuchia và Việt Nam, tồn tại nhiều vùng nước nông, bãi bùn, cửa sông bồi lắng và cồn cát ngầm, không đảm bảo an toàn cho tàu trọng tải lớn.
Còn tại khu vực trung tâm vịnh có độ sâu ổn định hơn, luồng tàu rõ ràng và đã được quy hoạch từ lâu như là hành lang hàng hải chính. Các chuẩn mực hàng hải quốc tế và yêu cầu của các hãng bảo hiểm khiến cho tàu thuyền phải tuân thủ nghiêm ngặt các tuyến đã được công nhận nhằm giảm thiểu rủi ro tai nạn và tranh chấp pháp lý. Ngoài ra thì việc di chuyển qua trung tâm vịnh cũng giúp rút ngắn quãng đường, tiết kiệm nhiên liệu và đảm bảo lịch trình, đặc biệt quan trọng đối với tàu container và tàu chở dầu. Hơn nữa thì ở phía Campuchia, nước này thiếu cảng nước sâu đủ tiêu chuẩn để đón tàu cỡ lớn. Dù mỗi ngày, các tàu chở hàng trăm nghìn tấn hàng hóa đi qua vùng biển của Campuchia nhưng hầu như không có cập cảng do hạn chế về điều kiện tự nhiên và hạ tầng. Cửa ngõ biển quan trọng nhất này chỉ có độ sâu luồng tàu khoảng 7 cho đến 9 mét, trong khi tàu container hiện đại cần tối thiểu 10 cho đến 12 mét, còn tàu mẹ liên lục địa thì đòi hỏi mớn nước sâu hơn nhiều. Từ đó thì đã khiến cho họ bị loại khỏi các tuyến vận tải biển lớn. Hệ quả là các mặt hàng xuất khẩu chủ lực buộc phải trung chuyển qua các cảng nước sâu của Việt Nam, Thái Lan hoặc là Singapore, làm cho chi phí logistics tăng, thời gian kéo dài và rủi ro cao hơn. Như vậy thì trong khi Thái Lan sở hữu hệ thống cảng được đầu tư bài bản và Việt Nam có các cảng nước sâu đủ sức tiếp nhận tàu mẹ, thì Campuchia dù có biển nhưng vẫn phải chấp nhận vị thế phụ thuộc. Có thể nói thì lối ra biển quốc tế của nước này phụ thuộc gần như hoàn toàn vào không gian hàng hải nội vịnh, nơi mà Thái Lan có ưu thế áp đảo về vị trí. Và điều này thì cũng đồng nghĩa với việc bất kỳ biện pháp kiểm soát nào của Thái Lan tại vịnh Thái Lan cũng có thể tạo ra hiệu ứng dây chuyền, làm gián đoạn dòng chảy hàng hóa, gia tăng chi phí vận tải, kéo dài thời gian giao thương cũng như làm suy giảm khả năng tự chủ kinh tế của Phnom Penh. Lợi thế địa lý của Thái Lan còn được củng cố bởi hệ thống căn cứ hải quân và hạ tầng quân sự phân bổ theo chiều ngang toàn vịnh. Các căn cứ trọng yếu tại Sattahip đóng vai trò trung tâm chỉ huy và triển khai lực lượng, được trang bị tàu chiến mặt nước, tàu tuần tra cao tốc, radar giám sát bờ biển và các hệ thống phòng thủ ven bờ, cho phép kiểm soát hiệu quả các tuyến hàng hải trọng điểm. Ở phía đông, căn cứ hải quân Chad nằm gần biên giới biển Campuchia, giữ vai trò tiền tiêu, trực tiếp giám sát các luồng tàu hướng về bờ biển nước này và các cảng như là Sihanoukville. Mạng lưới căn cứ này cho phép Hải quân Hoàng gia Thái Lan duy trì hiện diện thường trực, triển khai lực lượng nhanh và áp dụng linh hoạt các cấp độ kiểm soát, từ giám sát, cảnh báo, kiểm tra hành chính cho đến hạn chế hoặc là đóng cửa một số khu vực biển cụ thể. Cơ sở pháp lý và tiền lệ kiểm soát biển của Thái Lan. Hiện nay, Thái Lan đã tích lũy một hệ thống cơ sở và tiền lệ kiểm soát biển đủ vững chắc để triển khai các biện pháp an ninh hàng hải ở mức độ cao khi cần thiết. Nhiều năm qua, Thái Lan, Việt Nam và Malaysia đã đạt được những bước tiến đáng kể trong việc phân định ranh giới biển, tạo nên các khu vực quản lý tương đối ổn định. Tiêu biểu là Hiệp định phân định biên giới biển trong vịnh Thái Lan ký vào năm 1997, xác lập đường ranh giới rõ ràng trong vịnh Thái Lan dựa trên nguyên tắc trung tuyến có điều chỉnh, trong đó tính đến hiệu lực của đảo Thổ Chu, giúp hai nước chấm dứt tình trạng chồng lấn kéo dài và mở đường cho hợp tác nghề cá, dầu khí và an ninh hàng hải. Đối với vùng biển giữa Campuchia và Việt Nam, hai nước ký hiệp định về vùng nước lịch sử năm 1982, thiết lập vùng nước quản lý chung giữa Hà Tiên và Campuchia với cơ chế tuần tra, kiểm soát và khai thác chung. Dù vẫn chưa đạt được sự đồng thuận chính thức, hai bên vẫn duy trì tuần tra chung thường niên để bảo đảm an ninh và hợp tác trên biển. Trong khi phần giữa Việt Nam và Malaysia, dù chưa có hiệp định phân định chính thức, nhưng hai bên đã ký bản ghi nhớ về khai thác chung dầu khí trên vùng thềm lục địa chồng lấn khoảng 2.800 km² vào năm 1992, qua đó kiểm soát tranh chấp và duy trì ổn định trên thực địa. Còn vùng chồng lấn ba bên giữa Việt Nam, Thái Lan, Malaysia với diện tích khoảng 232 km² hiện mới chỉ được xác định tọa độ mà chưa có thỏa thuận phân định cuối cùng. Trái lại, quan hệ phân định biển giữa Thái Lan và Campuchia vẫn là điểm bất ổn lớn nhất, với một khu vực chồng lấn ước tính khoảng 27.000 km², giàu tài nguyên dầu khí nhưng chưa đạt được thỏa thuận phân định nào có hiệu lực. Nhìn chung, cấu trúc phân chia như vậy khiến cho Campuchia bị rơi vào vị thế bất lợi trong trường hợp Thái Lan triển khai các biện pháp trên vịnh Thái Lan. Bởi lẽ các vùng biển của Thái Lan, Việt Nam và Malaysia về cơ bản đã được phân định hoặc là quản lý tương đối rõ ràng. Nhờ đó thì nước này có vòng pháp lý khá kín xung quanh phần lớn vịnh, trong khi Campuchia lại không có một đường biên giới biển được quốc tế thừa nhận rõ ràng ở phía Tây Nam. Vì vậy thì lối ra biển của Phnom Penh về thực chất bị kẹp giữa các vùng biển do những quốc gia khác kiểm soát. Dù đi vòng qua các khu vực do Việt Nam hoặc là Malaysia quản lý, về mặt lý thuyết thì vẫn khả thi, nhưng trên thực tế đòi hỏi sự cho phép, phối hợp và chi phí cao hơn, làm gia tăng mức độ phụ thuộc của nước này. Ưu thế quân sự,
Hải quân của Thái Lan. Hải quân Hoàng gia Thái Lan hiện được xem là lực lượng hải quân đầy đủ cấu phần, có chiều sâu và năng lực triển khai thực tế cao nhất khu vực Vịnh Thái Lan. Họ vượt trội rõ rệt so với Campuchia về cả quy mô nhân lực, số lượng và chủng loại tàu chiến, cũng như khả năng tác chiến hiệp đồng trên biển, trên không và đổ bộ. Tổng quân số Hải quân Thái Lan vào khoảng 70.000 người, bao gồm hạm đội, thủy quân lục chiến, không quân hải quân, đặc nhiệm hải quân, phòng không và phòng thủ bờ biển. Riêng thủy quân lục chiến có 23.000 quân, được tổ chức thành các sư đoàn với 3 trung đoàn bộ binh, các đơn vị pháo binh, tên lửa chống tăng và hơn 70 xe bọc thép lội nước đủ khả năng tiến hành các chiến dịch đổ bộ quy mô lớn hoặc là kiểm soát bờ biển dài ngày. Về trang bị thì nước này vận hành khoảng 293 tàu chiến các loại với tổng lượng dã nước ước tính 130.988 tấn, bao gồm 7 tàu khu trục, 6 tàu hộ vệ và 49 tàu tuần tra, cùng với một tàu sân bay trực thăng Chakri Narubet hoạt động thường xuyên tại Vịnh Thái Lan và biển Andaman. Bên cạnh đó thì lực lượng này còn duy trì 17 tàu rà phá thủy lôi, 2 tàu đổ bộ cỡ lớn có khả năng chở hàng trăm binh sĩ, trực thăng, xe bọc thép và xuồng đổ bộ, cùng với 14 tàu đổ bộ cỡ nhỏ phục vụ vận tải chiến thuật và kiểm soát ven bờ. Ngoài ra thì không quân Hải quân Thái Lan là một thành phần quan trọng tạo ưu thế vượt trội với máy bay tuần tra biển, trực thăng săn ngầm vận tải, UAV trinh sát cho phép thực hiện giám sát hàng hải liên tục, chỉ thị mục tiêu và kiểm soát không gian biển đa tầng. Dù Chakri Narubet không còn vận hành tiêm kích Harrier từ năm 2006, nhưng nó vẫn đóng vai trò trung tâm chỉ huy, đổ bộ, trực thăng, phối hợp chặt chẽ với không quân Thái Lan, vốn đang vận hành Gripen và F-16 trong nhiệm vụ bảo vệ không phận và yểm trợ từ đất liền. Không chỉ tàu sân bay, Hải quân Thái Lan còn sở hữu nhiều tàu chiến chủ lực như các tàu khu trục lớp Naresuan, Chao Phraya, tàu khu trục hiện đại Bhumibol Adulyadej. Song song với đó thì Bangkok cũng đang triển khai chương trình tàu ngầm Type S-26T do Trung Quốc chế tạo nhằm bổ sung năng lực răn đe dưới mặt nước trong trung và dài hạn. Ngoài ra thì còn có tàu đổ bộ trực thăng Chang, đây là tàu lớn nhất của Hải quân Thái Lan, có khả năng chở hàng trăm lính thủy đánh bộ, trực thăng, xe bọc thép và xuồng đổ bộ. Với cấu trúc lực lượng bao gồm tàu mặt nước chủ lực, lực lượng đổ bộ mạnh, không quân hải quân chuyên biệt và thủy quân lục chiến quy mô lớn, Hải quân Hoàng gia Thái Lan có khả năng tuần tra, phong tỏa, kiểm soát hàng hải, bảo vệ logistics dân sự, tiến hành chiến dịch quân sự trên toàn bộ Vịnh Thái Lan cũng như mở rộng hoạt động ra ngoài khu vực ven bờ khi cần thiết. So sánh trực tiếp cho thấy ưu thế này hoàn toàn áp đảo Hải quân Campuchia, vốn chỉ có khoảng 2.800 quân cùng với khoảng 20 tàu tuần tra, có năng lực tác chiến chủ yếu giới hạn ở ven bờ. Điều này khiến cho cán cân sức mạnh trên biển giữa hai nước nghiêng mạnh về phía Thái Lan và khó có khả năng thay đổi trong tương lai gần. Hơn nữa thì Campuchia hiện không có bất kỳ tàu mặt nước hạng nặng nào để có thể đối đầu với các biên đội tàu hộ vệ và khu trục của Thái Lan. Dù căn cứ Hải quân Rim được mở rộng với sự hỗ trợ của Trung Quốc và Phnom Penh đã đặt mua 2 tàu hộ vệ Type 056 từ đại lục, nhưng ngay cả trong kịch bản đó, quốc gia này vẫn tụt hậu rõ rệt so với Thái Lan về số lượng tàu chiến, trình độ tác chiến hợp đồng binh chủng, năng lực không quân hải quân và khả năng triển khai lực lượng quy mô lớn. Trong bối cảnh xung đột biên giới giữa Thái Lan và Campuchia tiếp tục leo thang, Hải quân Hoàng gia Thái Lan đang cho thấy mức độ sẵn sàng cao trong việc đảm bảo an ninh trên biển. Theo đó, do dải ven biển Klong Yai dài khoảng 48 km ở tỉnh Trat có nhiều đoạn nằm ở giữa đường biên giới trên bộ và bờ biển chỉ rộng chưa đến 1,6 km, tạo nên một không gian phòng thủ rất hạn chế. Đồng thời vì các chốt tiền tiêu của thủy quân lục chiến Hoàng gia Thái Lan dọc theo biên giới khu vực này bị thiếu đi chiều sâu chiến thuật, khiến cho việc phòng thủ trên bộ gặp nhiều bất lợi nếu không có sự yểm trợ từ trên biển. Vì vậy, một tàu tuần tra mang tên Thera đã được điều động nhằm thực hiện nhiệm vụ tuần tra, giám sát và bảo vệ an ninh vùng biển biên giới. Trong khi các tàu tuần tra lớp Krabi của Hải quân Thái Lan đã nã pháo vào các vị trí của Campuchia tại Koyor, sau khi những vị trí này trước đó đã bắn vào khu dân cư Ban Hát Lek của Thái Lan. Điều gì sẽ xảy ra nếu vịnh Thái Lan bị phong tỏa? Nếu Campuchia bị hạn chế hoặc là bị siết chặt khả năng tiếp cận vịnh Thái Lan, tác động có thể không diễn ra theo kiểu đóng cửa biển đột ngột mà lan tỏa dần và để lại hậu quả sâu rộng, khó đảo ngược đối với nền kinh tế, an ninh và vị thế chiến lược của quốc gia này. Cú sốc đầu tiên và rõ ràng xuất phát từ nhiên liệu khi mà đất nước Chùa Tháp gần như phụ thuộc hoàn toàn vào xăng dầu nhập khẩu qua cảng Sihanoukville. Vì lẽ đó, việc khu vực biển quanh cảng bị xếp vào nhóm rủi ro cao sẽ khiến cho chi phí bảo hiểm và vận tải tăng mạnh, đẩy giá nhiên liệu trong nước leo thang, kéo theo chi phí sản xuất, vận tải, điện năng và sinh hoạt gia tăng.
Cùng với đó là nguy cơ đứt gãy chuỗi cung ứng và xuất khẩu, bởi Sihanoukville gần như là cửa ngõ biển duy nhất, vì nếu tàu container do dự cập cảng, các ngành dệt may, giày dép, gỗ và nông sản sẽ chịu tác động trực tiếp từ việc chậm giao hàng, mất đơn hàng cho đến giảm công suất và việc làm. Trên phương diện quân sự an ninh, việc thiếu hụt nhân liệu sẽ làm suy giảm khả năng duy trì hoạt động của lực lượng vũ trang theo thời gian, ngay cả khi không có đối đầu trực tiếp trên biển. Về tâm lý thị trường, sự rút lui của các hãng tàu lớn có thể tạo hiệu ứng dây chuyền, làm gia tăng lo ngại của nhà đầu tư, gây áp lực lên tiền tệ và ngân sách nhà nước. Mặt khác, dù điều này thúc đẩy tham vọng về ý tưởng kênh đào Phù Nam như là một nỗ lực thoát khỏi sự lệ thuộc vào hạ tầng hàng hải của các nước láng giềng. Tuy nhiên thì khi nhìn dưới góc độ kỹ thuật và kinh tế, kênh đào này lại bộc lộ nhiều hạn chế. Với chiều sâu dự kiến chỉ khoảng 5,4 mét, kênh chỉ phù hợp cho xà lan khoảng 3.000 tấn, hoàn toàn không thể thay thế vai trò của cảng nước sâu hay là tiếp nhận tàu mẹ chở dưới 150.000 cho đến 200.000 tấn hàng. Vì vậy thì hàng hóa vẫn phải chia nhỏ, vận chuyển chậm qua gần 180 km kênh đào, rồi tiếp tục trung chuyển sang tàu lớn ở nơi khác. Chi phí đầu tư ước tính khoảng 1,7 tỷ đô la, cộng với chi phí duy tu, nạo vét liên tục do bùn cát bồi lắng ở vịnh Thái Lan, khiến cho nguy cơ dự án trở thành gánh nặng nợ nần ngày càng rõ rệt. Trong bối cảnh đó, Campuchia nhiều khả năng buộc phải phụ thuộc nhiều hơn vào các tuyến vận tải qua lãnh thổ và vùng biển Việt Nam. Điều này về mặt kinh tế có thể mang lại lợi thế nhất định cho nước ta trong vai trò trung chuyển và cửa ngõ thay thế, đồng thời tạo thêm đòn bẩy để Phnom Penh cân nhắc lại các dự án gây tranh cãi hoặc là bất lợi cho phía Việt Nam, bao gồm kênh đào Phù Nam. Nhưng lợi ích tiềm năng ấy đi kèm với rủi ro không nhỏ, bởi vì nếu xung đột giữa Campuchia và Thái Lan leo thang trên vịnh Thái Lan, nguy cơ lan sang các vùng biển lân cận là hiện hữu. Các tàu cá Việt Nam hoạt động trong vùng nước lịch sử và khu vực giáp ranh có thể vô tình bị cuốn vào môi trường an ninh bất ổn, đối mặt với rủi ro va chạm, bị kiểm soát gắt gao hơn, thậm chí chịu ảnh hưởng từ những sự cố ngoài ý muốn như là đạn lạc trên biển. Thực tế này cho thấy, dù có thể tận dụng lợi thế gián tiếp về kinh tế và vị thế trung chuyển, nhưng Việt Nam cũng sẽ đồng thời phải đối mặt với thách thức an ninh hàng hải trong bối cảnh căng thẳng khu vực gia tăng. Dù vậy thì đây cũng là cơ hội để nâng cao vai trò giám sát, phối hợp khu vực và khẳng định chủ quyền trong các vùng biển chiến lược của nước ta. Có thể nói, trong trường hợp vịnh Thái Lan bị kiểm soát ở mức cao, Campuchia sẽ không có giải pháp thay thế hiệu quả trong ngắn và trung hạn, còn kênh đào Phù Nam là một kênh bạc lớn, họ có thể bù đắp vai trò của không gian hàng hải chiến lược mà quốc gia này đang phụ thuộc. Trong bối cảnh ấy, Campuchia sẽ buộc phải cân nhắc kỹ lưỡng giữa lợi ích kỳ vọng và rủi ro tiềm ẩn trước trong các quyết định chiến lược của mình. Và trên đây là bức tranh toàn cảnh về tình hình vịnh Thái Lan trước xung đột giữa Thái Lan và Campuchia hiện nay. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.